Sách Sáng Thế Ký chương 3. Loài người bị cám dỗ và sa vào tội lỗi. Và trong các loài thú đồng mà Giê-hô-va Đức Chúa Trời đã làm nên, có con rắn là giống quỷ quyệt hơn hết. Rắn nói cùng người nữ rằng: Mà chi, Đức Chúa Trời há có phán dặn các ngươi không được phép ăn trái cây trong vườn sao? Người nữ đáp rằng: Chúng ta được ăn trái các cây trong vườn. Song về phần trái của cây mọc giữa vườn, Đức Chúa Trời có phán rằng: Hai ngươi chẳng nên ăn đến, và cũng chẳng nên đá động đến, e khi hai ngươi phải chết chăng? Rắn bèn nói cùng người nữ rằng: Hai ngươi chẳng chết đâu, nhưng Đức Chúa Trời biết rằng hễ ngày nào hai ngươi ăn trái cây đó, mắt mình mở ra sẽ như Đức Chúa Trời, biết điều thiện và điều ác. Người nữ thấy trái của cây đó bộ ăn ngon, lại đẹp mắt và quý để mở trí khôn, bèn hái ăn, rồi trao cho chồng đứng gần mình, chồng cũng ăn nữa. Đoạn mắt hai người đều mở ra, biết rằng mình lõa lồ, bèn lấy lá cây và đóng khố che thân. Lối chiều nghe tiếng Giê-hô-va Đức Chúa Trời đi ngang qua vườn. Adam và vợ ẩn mình giữa bụi cây để tránh mặt Giê-hô-va Đức Chúa Trời. Giê-hô-va Đức Chúa Trời kêu Adam mà phán hỏi rằng: Ngươi ở đâu? Adam thưa rằng: Tôi có nghe tiếng Chúa trong vườn, bèn sợ, bởi vì tôi lõa lồ, nên đi ẩn mình. Đức Chúa Trời phán hỏi: Ai đã chỉ cho ngươi biết rằng mình lõa lồ? Ngươi có ăn trái cây ta đã dặn không nên ăn đó chăng? Thưa rằng: Người nữ mà Chúa đã để gần bên tôi cho tôi trái cây đó, và tôi đã ăn rồi. Giê-hô-va Đức Chúa Trời phán hỏi người nữ rằng: Ngươi có làm điều chi vậy? Người nữ thưa rằng: Con rắn dỗ dành tôi, và tôi đã ăn rồi. Giê-hô-va Đức Chúa Trời bèn phán cùng rắn rằng: Vì mày đã làm điều như vậy, mày sẽ bị rủa xả trong vòng các loài súc vật, các loài thú đồng. Mày sẽ bò bằng bụng và ăn bụi đất trọn cả đời. Ta sẽ làm cho mày cùng người nữ, dòng dõi mày cùng dòng dõi người nữ nghịch thù nhau. Người sẽ giày đạp đầu mày, còn mày sẽ cắn gót chân người. Ngài phán cùng người nữ rằng: Ta sẽ thêm điều cực khổ bội phần trong cơn thai nghén. Ngươi sẽ chịu đau đớn mỗi khi sinh con. Sự dục vọng ngươi phải xu hướng về chồng, và chồng sẽ cai trị ngươi. Ngài lại phán cùng Adam rằng: Vì ngươi nghe theo lời vợ mà ăn trái cây ta đã dặn không nên ăn, vậy đất sẽ bị rủa xả vì ngươi. Trọn đời ngươi phải chịu khó nhọc mới có vật đất sinh ra mà ăn. Đất sẽ sinh trông gai và cây tật lê, và ngươi sẽ ăn rau của đồng ruộng. Ngươi sẽ làm đổ mồ hôi chán mới có mà ăn, cho đến ngày nào ngươi trở về đất, là nơi mà có ngươi ra. Vì ngươi là bụi, ngươi sẽ trở về bụi. Adam gọi vợ là Eva, vì là mẹ của cả loài người. Giê-hô-va Đức Chúa Trời lấy da thú kết thành áo dài cho vợ chồng Adam và mặc lấy cho. Giê-hô-va Đức Chúa Trời phán rằng: Này, về sự phân biệt điều thiện và điều ác, loài người đã thành một bậc như chúng ta. Vậy bây giờ ta hãy coi chừng, e loài người giơ tay lên cũng hái trái cây sự sống mà ăn và được sống đời đời chăng? Giê-hô-va Đức Chúa Trời bèn đuổi loài người ra khỏi vườn Eden, đặng cày cấy đất là nơi có người ra. Vậy Ngài đuổi loài người ra khỏi vườn, rồi đặt tại phía đông vườn Eden các thần cherubin với gươm lưỡi chói lòa để giữ con đường đi đến cây sự sống. Sách Sáng Thế Ký chương 4. Chuyện Ca-in và A-bên. Adam ăn ở với Eva là vợ mình. Người thọ thai sanh Ca-in và nói rằng: Nhờ Đức Giê-hô-va giúp đỡ, tôi mới sanh được một người. Eva lại sanh em Ca-in là A-bên. A-bên làm nghề chăn chiên, còn Ca-in thì nghề làm ruộng. Và cách ít lâu, Ca-in dùng thổ sản làm của lễ dâng cho Đức Giê-hô-va. A-bên cũng dâng chiên đầu lòng trong bầy mình cùng mỡ nó. Đức Giê-hô-va đoái xem A-bên và nhận lễ vật của người, nhưng chẳng đoái đến Ca-in và cũng chẳng nhận lễ vật của người. Cho nên Ca-in giận lắm mà gằm nét mặt. Đức Giê-hô-va phán hỏi Ca-in rằng: Cớ sao ngươi giận?
và cớ sao nét mặt ngươi gằm xuống? Nếu ngươi làm lành, há chẳng ngước mắt lên sao? Còn như chẳng làm lành thì tội lỗi rình đợi trước cửa, thèm ngươi lắm, nhưng ngươi phải quản trị nó. Cain thuật lại cùng A-bên là em mình, và khi hai người đương ở ngoài đồng thì Cain xông đến A-bên là em mình và giết đi. Đức Giê-hô-va hỏi Cain rằng: A-bên, em ngươi ở đâu? Thưa rằng: Tôi không biết, tôi là người giữ em tôi sao? Đức Giê-hô-va hỏi: Ngươi đã làm điều chi vậy? Tiếng của máu em ngươi từ dưới đất kêu thấu đến ta. Bây giờ ngươi sẽ bị đất ruột rả, là đất đã há miệng chịu hút máu của em ngươi, bởi chính tay ngươi làm đổ ra. Khi ngươi trồng tỉa, đất chẳng xanh hoa lợi cho ngươi nữa, ngươi sẽ lưu lạc và trốn tránh trên mặt đất. Cain thưa cùng Đức Giê-hô-va rằng: Sự hình phạt tôi nặng quá, mang không nổi. Này, ngày nay Chúa đã đuổi tôi ra khỏi đất này, tôi sẽ lánh mặt Chúa, sẽ đi lưu lạc trốn tránh trên đất. Rồi xảy có ai gặp tôi, họ sẽ giết đi. Đức Giê-hô-va phán rằng: Bởi cớ ấy, nếu ai giết Cain thì sẽ bị báo thù 7 lần. Đức Giê-hô-va bèn đánh dấu trên mình Cain, hầu cho ai gặp Cain thì chẳng giết. Cain bèn lui ra khỏi mặt Đức Giê-hô-va và ở tại xứ Nốt, về phía đông của Eden. Dòng dõi Cain. Đoạn Cain ăn ở cùng vợ mình, nàng thọ thai và sanh được Hê-nóc. Cain xây một cái thành đặt tên là Hê-nóc, tùy theo tên con trai mình. Rồi Hê-nóc sanh Irad, Irad sanh Mehujael, Mehujael sanh Metusael, Metusael sanh Lê-mét. Lê-mét cưới hai vợ, một người tên là Ada, một người tên là Sila. Ada sanh Gia-banh. Gia-banh là tổ phụ của các dân ở trại và nuôi bầy súc vật. Em người là Du-banh, tổ phụ của những kẻ đánh đàn và thổi sáo. Còn Sila cũng sanh Tu-banh, Cain, và người rèn đủ các thứ khí giới bén bằng đồng và bằng sắt. Em gái của Tu-banh Cain là Naama. Nê-mét bèn nói với hai vợ mình rằng: Hỡi Ada và Sila, hãy nghe tiếng ta. Này vợ Lê-mét, hãy lắng nghe lời ta. Ta đã giết một người vì làm thương ta, và một người trẻ vì đánh sưng bầm ta. Nếu Cain được 7 lần báo thù, Lê-mét sẽ được 77 lần báo oán. Sết ra đời. Adam còn ăn ở với vợ mình, người sanh một con trai đặt tên là Sết, vì vợ rằng: Đức Chúa Trời đã cho tôi một con trai khác thế cho A-bên, mà đã bị Cain giết rồi. Sết cũng sanh được một con trai đặt tên là Ê-nốt. Từ đây người ta bắt đầu cầu khẩn danh Đức Giê-hô-va. Sách Thi Thiên chương số 2. Sự trị vì của đấng chịu sức giàu của Đức Giê-hô-va. Nhân sao các ngoại bang náo loạn, và những dân tộc toan mưu trước hư không. Các vua thế gian nổi dậy, các quan trưởng bàn nghị cùng nhau nghịch Đức Giê-hô-va và nghịch đấng chịu sức giàu của Ngài, mà rằng: Chúng ta hãy bẻ lòi tói của hai người và quăng xa ta xiềng xích của họ. Đấng ngự trên trời sẽ cười, Chúa sẽ nhạo báng chúng nó. Bấy giờ Ngài sẽ nổi thạnh nộ phán cùng chúng nó, dùng gươm giận dữ mình khuấy khỏa chúng nó, mà rằng: Dầu vậy, ta đã lập vua ta trên Si-ôn, là núi thánh ta. Ta sẽ giảng ra mạng lệnh. Đức Giê-hô-va phán cùng ta rằng: Ngươi là con ta, ngày nay ta đã sanh ngươi. Hãy cầu ta, ta sẽ ban cho con các ngoại bang làm cơ nghiệp, và các đầu cùng đất làm của cải. Con sẽ dùng cây gậy sắt mà đập bể chúng nó, con sẽ làm vỡ nát chúng nó, khác nào bình gốm. Vì vậy, hỡi các vua, hãy khôn ngoan, hỡi các quan xét thế gian, hãy chịu sự dạy dỗ. Khá hầu việc Đức Giê-hô-va cách kính sợ, và mừng rỡ cách run rẩy. Hãy hôn con, e người nổi giận, và các ngươi hư mất trong đường trăng. Vì cơn thạnh nộ người hòng nổi lên, phàm kẻ nào nương náu mình nơi người,
có phước thay. Matthew đoạn 2. Các bác sĩ và vua Herod, sự trốn qua nước Egypto. Khi Đức Chúa Giêsu đã sanh tại thành Bethlehem, xứ Giu-đê, đang đời vua Herod, có mấy thầy bác sĩ ở đông phương đến thành Jerusalem mà hỏi rằng: vua dân Juda mới sanh tại đâu? Vì chúng ta đã thấy ngôi sao ngài bên đông phương, nên đến đặng thờ lạy ngài. Nghe tin ấy, vua Herod cùng cả thành Jerusalem đều bối rối. Vua bèn nhóm các thầy tế lễ cả và các thầy thông giáo trong dân lại mà tra hỏi rằng đấng Christ phải sinh tại đâu. Tâu rằng tại Bethlehem, xứ Giu-đê, vì có lời của đấng tiên tri chép như vậy: hỡi Bethlehem, đất Juda, thật ngươi chẳng phải kém gì các thành lớn của xứ Juda đâu, vì từ ngươi sẽ ra một tướng là đấng chăn dân Israel, tức dân ta. Vua Herod bèn vời mấy thầy bác sĩ cách tín nhiệm mà hỏi kỹ càng về ngôi sao đã hiện ra khi nào. Rồi vua sai mấy thầy đó đến thành Bethlehem và dặn rằng: các ngươi hãy đi hỏi thăm cho chắc về tích con trẻ đó. Khi đã tìm được rồi, hãy cho ta biết, đặng ta cũng đến mà thờ lạy ngài. Mấy thầy nghe vua phán xong liền đi. Kìa, ngôi sao mà họ đã thấy bên đông phương đi trước mặt cho đến chừng ngay chỗ con trẻ ở mới dừng lại. Mấy thầy thấy ngôi sao mừng rỡ quá bội. Khi vào đến nhà, thấy con trẻ của Mary mẹ ngài, thì sắp mình xuống mà thờ lạy ngài, rồi bày của báu ra, dâng cho ngài những lễ vật là vàng, nhũ hương và một dược. Kế đó, trong giấc chiêm bao, mấy thầy được Đức Chúa Trời mách bảo đừng trở lại nơi vua Herod, nên họ đi đường khác mà trở về xứ mình. Sau khi mấy thầy đó đi rồi, có một thiên sứ của Chúa hiện đến cùng Joseph trong chiêm bao mà truyền rằng: hãy trở dậy, đem con trẻ và mẹ ngài trốn qua nước Egypto, rồi cứ ở đó cho tới chừng nào ta bảo ngươi. Vì vua Herod sẽ kiếm con trẻ ấy mà giết. Joseph bèn trở dậy, đem con trẻ và mẹ ngài đang ban đêm lánh qua nước Egypto, người ở đó cho tới khi vua Herod băng, hầu cho ứng nghiệm lời Chúa đã dùng đấng tiên tri mà phán rằng: ta đã gọi con ta ra khỏi nước Egypto. Vua Herod thấy mình bị mấy thầy bác sĩ đánh lừa thì tức giận quá, bèn sai giết hết thảy con trai từ 2 tuổi xấp xuống ở thành Bethlehem và cả hạt, theo đúng ngày tháng mà mấy thầy bác sĩ đã cho vua biết. Vậy là ứng nghiệm lời đấng tiên tri Giê-rê-mi đã nói rằng: người ta có nghe tiếng kêu la, phàn nàn, than khóc trong thành Rama. Ấy là Rachel khóc các con mình mà không chịu yên ủi, vì chúng nó không còn nữa. Nhưng sau khi vua Herod băng, có một thiên sứ của Chúa hiện đến cùng Joseph trong chiêm bao tại nước Egypto mà truyền rằng: hãy trở dậy, đem con trẻ và mẹ ngài trở về xứ Israel, vì những kẻ muốn giết con trẻ đã chết rồi. Joseph bèn trở dậy, đem con trẻ và mẹ ngài trở về xứ Israel. Song khi nghe vua Archelau nối ngôi vua cha là Herod mà trị vì tại xứ Giu-đê, thì Joseph sợ không dám về, và bởi đã được Đức Chúa Trời mách bảo trong chiêm bao, nên người vào xứ Galilee ở trong một thành kia tên là Nazareth. Vậy là ứng nghiệm lời mấy đấng tiên tri đã nói rằng: người ta sẽ gọi ngài là người Nazareth.